Tôi sinh ra và lớn lên bên dòng kênh Tẻ, đã đồng hành cùng thương hiệu nước mắm Hạnh Phúc trên 40 năm. Tôi là Lê Nguyễn Huyền Trân. Em gửi. Chị cảm ơn. Bên cạnh việc điều hành doanh nghiệp Hạnh Phúc, tôi có mở một quán cà phê với tên gọi Ravi và đồng sáng lập tiệm hoa Laser Bay tại khu vực Phú Mỹ Hưng. Cái ký ức về sự nghiệp của cha mẹ, về gia đình mình, đó là sự vất vả của cha mẹ mình trong suốt quá trình từ khi khởi nghiệp. Thì cái ký ức đó mình nhớ đã có từ lúc mà mình bắt đầu vào học mẫu giáo. Thì khi đó là mình sẽ được cha mẹ cho đi học từ sáng đến chiều, để cái thời gian ở nhà ông bà có cái thời gian nhiều để mà làm việc. Và thường là mình sẽ là đứa bé được đón sau, một trong những bạn đón sau. Cái nhớ nhất của mình đó là cái mùi của người mà ủ chượp cá. Thì cái mùi cũng tương đối là hơi khó chịu một xíu cho một đứa bé. Ngày xưa là thực ra là mình sợ cái cảm giác mùi này lắm, vì nó không phải là một cái hương thơm, đó là một cái mùi của cái sự nhọc nhằn, cái mùi của sự khó khăn. Thực ra thì mình cũng còn tuổi trẻ, rồi cái sự mà tranh đua nhau mình cũng không có là nắm bắt được kịp thời. Bởi vì hồi xưa cái thời điểm đó là cá lớn ăn hiếp cá bé. Mình là học bập bẹ mới đi mới làm nên sự nghiệp thôi, chứ còn cái chuyện mà tranh đua hay là hơn thua cao thấp này kia nọ mình không lợi ai hết. Cho nên cái chuyện đó thì mình cũng là chậm tiêu so với hơn người ta nhiều. Chào ông, lâu quá mới gặp ông. Dạ. Chào. Ông già hôm nay khỏe không? Dạ ông già cũng khỏe, nhưng mà giờ... Trời ơi, ổng buôn bán mấy chục năm nay tôi thấy tôi mê luôn vậy, thấy tội nghiệp lắm. Dạ. Bây giờ ổng giao lại cho ông hả? Dạ. Dạ, sao không để vợ buôn bán phụ? Dạ cũng có nữa. Bởi vì từ cái thời đó bác mới suy nghĩ phải nghiên cứu cách nào, bởi vì mình làm ở giữa thành phố này, làm cách nào làm nước mắm mà không có cái mùi hôi, mùi cá. Nếu mà mùi cá nó tanh quá thì người ta chịu không nổi, mà những cái bã cá này nó bốc mùi ghê lắm, thành ra dân chịu không nổi đâu. Mình mới tìm tòi nghiên cứu thôi, nghiên cứu ra giờ trời phú cho mình nghiên cứu đó thành công. Cái khâu quan trọng nhất là cái khâu tiêu thụ hàng hóa. Thì ở đó có một mạnh thường quân coi như là đầy sức sống, tung hoành coi như là cả thành phố Hồ Chí Minh này. Đó là bà Nguyễn Xuân Thu. Bà Nguyễn Xuân Thu là bà xã tôi. Bà là một người coi như là lừng lẫy, coi như là mua gánh bán bưng cái kiểu nào cũng làm được hết trơn trời. Coi như là hàng hóa ra bao nhiêu thì tiêu thụ hết bao nhiêu, mà suốt mấy chục năm như vậy đó.
Ở trai thì chỉ có chăm chút về cái kỹ thuật thôi. Còn ngoài cái hoạt động ở bên ngoài thì tôi đảm trách. Giống như từ lúc mà còn bao cấp, từ còn hợp tác xã, tất cả các hợp tác xã của thành phố này tôi đều có mặt hết. Từ các quận luôn, mỗi một quận là cả chục cái hợp tác xã. Tôi phải chào hàng, phải tích cực trong cái mọi hoạt động đó. Dạ chú ơi, chị cho giúp con ạ. Dạ. Dạ, xuất hàng hả? Dạ. Dạ, cảm ơn chú. Hồi trước thì mình không có bạn bè như bây giờ. Mình phải làm từ công đoạn đầu cho đến công đoạn cuối, chứ đâu có bỏ dở. Xong mới đầu vô anh làm công nhân, rồi xong rồi mới đi học bằng lái chạy xe. Công ty cho đi điều kiện đi học bằng lái. Thì thời điểm anh tôi lên đó là công ty còn nhỏ, rồi sản xuất xong rồi sau này mới phát triển là quy mô lớn hơn. Thì máy móc đây chạy thì nó cũng vô môi trường nước mắm này kia nó cũng mau hư hơn. Ví dụ như sửa dứt quen rồi cái tiếng máy đó nó hư cái gì rồi mình chỉ đi ngang không, mình đi ngang nghe cái hơi máy chạy nó khác là mình biết nó hư cái gì đó. Những mấy cái thiết bị điện kia khi mà nó chạy mà khi mà nó chạy chập chờn là mình biết. Cái công việc chạy máy thì cái mục đích của cái chạy máy là nó nâng cái đạm từ 35 cho đến 60 đó. Cho nên là cái mà mình hiểu biết về nó, cái mình quan tâm nó, hay cái mình điều khiển cái máy để cho nó ra đúng cái độ đạm như mình mong muốn. Nếu mà mình tính sai thì có thể là một, nó không tới 60, hai là nó qua 60 đó. Cho nên là khi mà chạy máy thì mình sẽ có một cái tính toán. Cái nhiệt độ thì nó như thế, cái nhiệt độ thì nó do mình chỉnh, nhưng mà nhiều khi nó trục trặc, cho nên là mình xét thì mình vẫn phải theo dõi. Lúc mới đầu đi làm là 16 tuổi. Năm 16 tuổi là bắt đầu đi qua đây xin làm. Xong rồi công việc chạy xe ba gác. Dạ, lúc trước ba gác thì tôi chở từ phường này qua phường kia, giao 18 phường. Xong cái xe ba gác không cho đi nữa. Xong rồi mới vô làm nước mắm luôn. Vô cậu truyền lại cái bí quyết pha nấu đến tới bây giờ luôn. Muốn cho nước mắm nó ngon á là mình phải lắng lọc, coi cái độ trong, rồi coi tới cái màu. Nếu mà trong mà đủ, mình thấy đạt cái độ trong thì mình mới cho nó sức. Còn cái vị mà mặn rồi đắng rồi ngọt là cái vị của mình thử ok thì người ta ok. Trước đây cái cách điều hành của cha mẹ mình tương đối khác mình bây giờ. Ngày xưa thì ông bà vừa lao động tay chân, vừa cùng các anh chị em công nhân cân từng sọt cần xé cá, và lại chính tay mình cầm những cây bút để mà ghi vào những quyển sổ nhỏ về số liệu, về định lượng cá, mắm, muối như thế nào, và lại phải ngồi tính toán lời lỗ cho từng tháng, từng năm. Nhưng đến ngày nay thì nhờ được ông bà cho đi học tới nơi tới chốn, nên mình cũng tích góp được một ít kiến thức
để đem về phát triển kinh tế cho gia đình. Ân về với gia đình thì chính thức vào khoảng năm 2019. Thì cái công việc đầu tiên mà được giao là để đi theo Dượng Tám để lo coi cái phần là pha đấu, coi cái phần là ra cái thành phẩm cuối cùng. Thì cái phần đó nó giúp mình hiểu thêm rất nhiều. Và mình đương nhiên là mình càng đi sâu thì mình càng nhìn ra nhiều vấn đề, nhiều thứ càng giải quyết. Thì mình càng hiểu hơn cái tinh thần của ba của Dượng Tám lúc trước, là tại sao mọi người sẽ phải luôn học hỏi, phải luôn cải tiến, luôn tìm cái gì đó mới nhất trong cái quy trình vận hành. Tại vì nếu nước mắm còn là một sản phẩm truyền thống như các sản phẩm truyền thống khác trên thế giới thì sẽ không có một công thức nào là vĩnh viễn, không có một công thức nào chính xác 100%, mà nó sẽ luôn có sự vận động, luôn có sự biến đổi. Và cái người làm, cái người nghệ nhân đúng nghĩa sẽ phải luôn học tập và điều chỉnh mỗi ngày. Hạnh Phúc đã áp dụng cái quy trình sản xuất công nghệ sau thu hoạch, có nghĩa là sản phẩm được sản xuất từ nước mắm nguyên liệu thành phẩm để làm ra cái sản phẩm có chất lượng cao hơn. Thì qua một cái công nghệ gọi là công nghệ chân không, làm bay hơi nước trong nước mắm. Thí dụ như người ta nói là nước mắm 40 đạm thì có nghĩa là trong 1 lít nước mắm nó gồm có 40 gram đạm nitơ toàn phần. Thì nước mắm 60 cũng vậy, là gồm có 60 gram đạm nitơ toàn phần. Thì giữa 1 lít nước mắm 60 và 1 lít nước mắm 40, có nghĩa là thành phần dinh dưỡng của nước mắm 60 nó cao hơn nước mắm 40. Rõ ràng là như vậy. Trước hết là cậu phải lo cho mình cuộc sống, sau đó là mẹ, mà mẹ là cái thiêng liêng của mình, nên mẹ mất rồi, bây giờ chỉ còn tôn vinh cậu với mẹ thôi. Thường là cậu lúc mà cậu làm chặt á, cậu chửi thì buồn khóc, xong chiều cậu kêu lên văn phòng, cậu xin lỗi con, từ hồi sáng cậu nóng quá, cậu mới ra la con vậy thôi, chứ cậu không có ghét bỏ gì con hết. Nên từ cái chỗ đó mà thương cậu tới bây giờ luôn. Người trong gia đình mà nó hàn gắn như thế này mấy chục năm rồi, không lẽ hàn gắn mấy chục năm rồi lại là xế chiều lại sức mẻ sao? Mà sức mẻ hay không á là do cái đầu não của người lập ra Cơn ơi. Mình đừng có nghĩ là coi như là nó quan trọng quá của mình mà mình áp bức người khác là không được. Mà mình làm cách nào mình nghĩ người ta, mình tưởng tượng cái tài sản này cũng tài sản của người ta là không chừng. Biết đâu gia đình mình có rủi ro gì đó, người ta cũng tế vô người ta làm cũng được thôi.
Mình đừng có nghĩ cái gì là khác hơn, thì tôi nghĩ chắc chắn là sẽ thành công thôi. Hoàn toàn nước mắm cũng có thể sử dụng trong các món Âu, và việc đó thì Ân đã may mắn có dịp được nhiều cái người đầu bếp châu Âu như là Pháp hoặc là Hà Lan đã sử dụng nước mắm trong cái ẩm thực của mình, và kết quả thì khá là thú vị. Vào thời điểm này á, mọi người nghe được cái mùi nước mắm trong nhà máy nó cũng đang dịu hơn, nó đang êm hơn, vì nó cũng chịu ảnh hưởng của thời tiết, nó chịu ảnh hưởng của nhiệt độ. Nếu như mình bước vào không gian nhà máy khi mà mọi thứ đang vận động, khi mà trời sáng có nhiều nắng hơn thì cái mùi hương nước mắm nó cũng sẽ khác. Vậy nên là nó cũng giống như cơ thể mình vậy, giống như mình mỗi ngày khi mình ra ngoài mình đi làm dưới ánh nắng mặt trời thì như thế nào, nhưng mà không có nghĩa là khi mình về nhà mình tắt đèn, mình ở trong phòng mình đắp chăn thì cơ thể mình không có sự vận động và phát triển, thì nước mắm cũng vậy thôi. Bên cạnh những cái mà mình gọi là mình không đề cao nó, mình gọi là mình chê cái ngành nghề này là một cái ngành nghề nó không mấy là sang trọng, thì cái không khí đầm ấm, cái không khí mà vui vẻ của gia đình rồi của các anh chị trong công ty vào mỗi buổi trưa hoặc buổi chiều mà mọi người cùng ăn cơm với nhau á, và đặc biệt là khi mà mọi người làm đêm để mà sản xuất á, thì cái không khí đó nó vui lắm. Mọi người tuy là vất vả cực khổ nhưng mà ai cũng gọi là rộn ràng hết, rộn ràng tiếng cười á, người này chọc người kia để mà có những câu chuyện vui để quên đi cái mệt. Rồi có những cái mà mình thấy rằng nó hạnh phúc, nó đầm ấm, nó vui, nó đang xen với nhau, và dần dần những cái mà nó vui, nó hạnh phúc đó nó lấn át đi những cái mà mình thường là mình chê nó đi. Chung về mặt mà nhân sự á, thì bám víu với mình thì mình thương ta, ta cũng thương mình vậy thôi. Mình phải mở lòng trước, bao giờ cũng vậy. Còn em út mình á, thì mình cứ cư xử người chị mà mình hẹp chút không sao, miễn sao cho em mình nó thoải mái thì ok. Từ đáy lòng của tôi rất cảm ơn người đồng hành cùng tôi, anh An, ông xã của tôi, đã cùng tôi chặng đường gần 20 năm để cùng nhau xây dựng, vun đắp một công ty đậm bản sắc, đậm văn hóa. Đó là văn hóa của gia đình, đó là văn hóa của một gia đình hạnh phúc, có sự đoàn kết, chia sẻ và cùng nhau đi về phía trước. Trước tiên là mình cho đi mình cũng cảm thấy có một chút xíu hạnh phúc rồi. Bây giờ mình nhận lại nhiều hơn, nó còn nhiều hạnh phúc thêm nữa. Hạnh phúc đối với tôi giản dị lắm. Khi đi làm về bước chân tới cổng nhìn vào nhà, thấy đâu đó khoảng 10-12 người đang ngồi chờ tôi ở bữa cơm. Và con tôi, chồng tôi đang ngồi đấy. Chúng tôi cùng nhau ngồi ăn cơm, một đại gia đình gồm 3 thế hệ, ông bà, cha mẹ và con cháu. Bữa cơm đơn giản, nhẹ nhàng nhưng đầy tiếng cười. Và hạnh phúc giản dị ở chỗ khi tôi bước vào nơi tôi làm việc,
tôi thấy được nụ cười của nhân viên mình, và tôi nghe được các bạn chia sẻ về cuộc sống của các bạn, không quá giàu sang nhưng đầy đủ về mặt vật chất, đầy đủ về mặt tình cảm. Hạnh phúc đối với tôi chỉ như thế.